Mình ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn cách tô màu làm sao cho thật là đẹp. Bây giờ chúng ta cùng đi nào. Mình sẽ tiếp tục đi tô màu nha các bạn ơi. Các bạn sẽ chọn màu nha các bạn ơi. Rồi chọn màu xanh nha các bạn ơi. Màu xanh cho đẹp các bạn ơi. Đẹp rực rỡ luôn. Các bạn nhé, giỏi quá đi học các bạn. Qua đi. Anh có máy xe. Ui cái này tốt rồi các bạn ơi. Tốt rồi sao ơi. Anh không thể trở thành một người kia đây. Anh cứ nhớ mong, anh mong một mai cơ đang hy vọng sống. Đâu? Còn đang trong những giấc mơ anh và em. Anh yêu ơi anh cứ anh không anh yêu em vì anh không để chờ anh mất em như xuống màn đêm đưa em đi qua bao đón đưa nắm tay anh đi cùng em nguyện một đời yêu em tháng năm dài hay kỳ phai ta đi trên con đường ngày mai dấu phong ba ấy nguyên đề em đi em vượt qua đói chê các bạn ơi đói rồi quá các bạn ơi nắm tay anh đi xuống bàn đêm đưa em đi qua bao đớn đưa nắm tay anh đi cùng em nguyện một đời yêu em tháng năm dài hay gặp phải ta đi trên con đường ngày mai sau phong ba hãy quên đi em cùng em vượt qua anh cứ vô tâm tại sao vẫn cứ xa vời em cứ yêu em vậy là các bạn thấy màu tô quá màu đẹp không giá phải siêu quá quá em yêu anh vẫn thế dù đây anh vẫn nói đêm bên em tận ca bình yên phải vì sự cô đơn còn anh vẫn cứ đang chờ anh không sẽ đợi những ta mãi vậy là mình đã đi tô màu xong nhé các bạn ơi. Anh yêu em. Xin chào tất cả các bạn đang xem trên kênh YouTube của mình. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn cách
tô màu làm sao cho thật là đẹp. Bây giờ chúng ta cùng đi nào. Bây giờ mình sẽ tiếp tục đi tô màu nha các bạn ơi. Các bạn ok các bạn. Mình tô quá đẹp các bạn. Và mình sẽ lại em bắt đầu đi chọn màu nha các bạn ơi. Chọn màu để tô những bức tranh các bạn à. Cho nó đẹp rực rỡ luôn. Rực rỡ luôn. Các bạn trong quá trình tô màu đẹp, các bạn cho mình một like, một đăng ký kênh nha các bạn nha. Cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Cảm ơn nhiều em. Ui sapa. Anh yêu em bé dù hai anh vẫn. Anh cứ vô tâm tại sao vẫn cứ xa vời. Giờ mình sẽ gọt mỏ nha các bạn ơi. Giờ mình sẽ đi gọt mỏ các bạn ạ. Mỏ cụt hết rồi. Mỏ này cụ hết rồi nó sực rỡ. Sực rỡ luôn các bạn. Nó lắm. Lắm rồi. Lắm rồi luôn các bạn ạ. Anh thì giờ đây anh đã bắt em rồi. Anh cao thì giờ đây anh đã xa thân rồi. Anh cứ vô tâm tại sao vẫn cứ ra vời. Anh và em dường như ta đã hết yêu nhau rồi. Anh hay nói nghe đi người ơi. Anh biết tại sao thì chính anh lẻ loi. Anh cứ vô tâm tại sao vẫn cứ xa vời. Anh và em dường như ta đã hết yêu nhau rồi. Anh hay nói nghe đi người ơi. Anh rằng anh không còn. Yeah, mai anh cứ anh ngoài quá. Các bạn ơi, mỏi quá các bạn. Đói thế các bạn ạ. Xót hết cả ruột rồi các bạn ơi. Giờ chỉ có phải ăn cơm mà. Một ngày anh cứ yêu em. Vậy là mình đã đi tô màu xong nha các bạn ơi. Các bạn thấy tô màu đẹp hay cho mình xin một like và đăng ký kênh. Cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều.